Các món ăn Trung Quốc thường rất nhiều dầu mỡ. Cảnh tượng này không phải hiếm ở Trung Quốc, từ những con phố nhỏ ở nông thôn đến các đô thị sầm uất như Thượng Hải hay Bắc Kinh. Xem các video về nấu ăn tại Trung Quốc, về đồ ăn tại Trung Quốc, có thể bạn sẽ phải ngạc nhiên tại sao lại nhiều dầu mỡ đến như vậy. Nhiều người luôn tự hỏi, vì sao người Trung Quốc có thể ăn nhiều dầu mỡ đến như thế? Liệu họ không lo lắng về sức khỏe hay những hệ lụy lâu dài hay sao? Điều này sẽ được giải thích bằng cả địa lý, thói quen văn hóa và ẩm thực. Trung Quốc là một quốc gia rộng lớn với diện tích hơn 9,6 triệu km vuông, trải dài từ những vùng sa mạc Gobi khô cằn ở phía Bắc đến những khu rừng nhiệt đới ẩm ướt ở phía Nam. Sự đa dạng địa lý này đã định hình cách người dân ăn uống qua hàng ngàn năm, và dầu mỡ chính là một trong những thứ quan trọng nhất để thích nghi với thiên nhiên. Hãy đến với miền Bắc Trung Quốc, nơi mùa đông thường kéo dài và nhiệt độ thường xuyên xuống dưới mức âm cả chục độ C, ví dụ như ở tỉnh Hắc Long Giang chẳng hạn. Dầu mỡ không chỉ là nguyên liệu nấu ăn mà còn là nguồn năng lượng sống còn. Một ví dụ điển hình cho khu vực phía Bắc Trung Quốc với các món ăn liên quan đến dầu mỡ đó là món thịt đông ở vùng Đông Bắc. Món này được làm từ thịt lợn hầm trong mỡ lợn suốt 4 cho đến 5 tiếng, tạo ra một lớp mỡ béo ngậy, mềm tan ở trong miệng. Theo các nhà nghiên cứu dinh dưỡng, một người lao động ở vùng này cần khoảng 3.000 cho đến 3.500 calo mỗi ngày để duy trì sức khỏe trong mùa đông lạnh giá. Và mỡ lợn với 900 calo mỗi 100 gram là một lựa chọn rẻ tiền, hiệu quả, phù hợp để đáp ứng những nhu cầu đó. Còn ở vùng đồng bằng Hoa Bắc, nơi đất đai và mùa màng phụ thuộc rất nhiều vào thời tiết thất thường, người dân còn sáng tạo ra món bánh rán. Loại bánh này được làm từ bột mì nhào với muối, sau đó sẽ được chiên ngập trong mỡ lợn ở nhiệt độ khoảng 180 độ C, khoảng 3 đến 4 phút. Một chiếc bánh như vậy sẽ cung cấp khoảng 400 calo, đủ để một anh chàng nông dân làm việc đồng áng suốt buổi sáng. Theo thống kê lịch sử từ triều đại nhà Minh, mỗi gia đình ở vùng Hoa Bắc thường trữ ít nhất là 10 kg mỡ lợn mỗi năm để vượt qua mùa đông. Nó cho thấy tầm quan trọng của dầu mỡ trong đời sống. Miền Bắc thì lạnh, còn miền Nam thì ấm hơn. Thế nên, ngược lại, ở miền Nam Trung Quốc, nơi khí hậu ẩm nóng và đất đai trù phú, dầu thực vật lại trở thành một lựa chọn phổ biến hơn so với dầu động vật. Đồng bằng sông Dương Tử được mệnh danh là vựa lúa của Trung Quốc, sản xuất hơn 60% đậu nành của cả nước, tương đương 20 triệu tấn mỗi năm. Từ đậu nành, người dân ép ra dầu đậu nành. Loại dầu chiếm 45% tổng sản lượng dầu thực vật của Trung Quốc, và người Trung Quốc đã ăn dầu thực vật từ xưa rồi. Một món ăn tiêu biểu ở đây là cá chiên giòn từ Hồ Nam. Cá sông được đánh bắt từ hồ Động Đình, một trong những hồ nước ngọt lớn nhất của Trung Quốc. Sau đó sẽ được chiên ngập trong dầu đậu nành ở nhiệt độ 170 độ C khoảng 5 đến 6 phút, tạo lớp da giòn rụm, vàng óng, trong khi thịt bên trong thì vẫn mềm ngọt. Một con cá nặng 500 gram cần khoảng 200 ml dầu để chiên. Nó minh họa rõ ràng cách dầu thực vật gắn bó với ẩm thực của miền Nam. Hay ngay cả địa hình cũng đóng vai trò quan trọng trong việc thói quen sử dụng dầu ở Trung Quốc. Ở vùng núi Tứ Xuyên, với độ cao trung bình trên 3.000 m so với mực nước biển, người dân ở đây phát triển kỹ thuật gọi là xào nhanh ở trên lửa lớn để tiết kiệm thời gian và củi. Nói chung là làm nhanh để còn ăn nhanh. Một đĩa rau cải xào tỏi hoàn thành trong vòng 2 phút với 3 cho đến 4 thìa dầu đậu nành là minh chứng cho sự thích nghi này. Dầu không chỉ giúp nấu nhanh mà còn giữ nhiệt độ cao, đảm bảo rau củ giòn tươi và thịt chín đều mà không làm mất chất dinh dưỡng. Như vậy, chính sự đa dạng của địa lý, từ đồng bằng đến núi cao, từ giá lạnh đến nóng ẩm, đã biến dầu mỡ trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống của người Trung Quốc. Nếu địa lý đặt nền móng thì văn hóa chính là chất keo kết dầu mỡ với đời sống của người Trung Quốc. Trong lịch sử hơn 5.000 năm, đất nước này đã trải qua những thời kỳ đói kém khốc liệt. Trong bối cảnh ấy, thực phẩm giàu năng lượng như là dầu mỡ không chỉ là thức ăn mà còn là biểu tượng của sự sung túc và hy vọng. Một ví dụ điển hình là món vịt quay Bắc Kinh. Nó ra đời từ thời nhà Nguyên và món này bây giờ nổi tiếng toàn thế giới. Để làm món này, người ta nhúng con vịt vào dầu nóng 170 độ C trong vòng 40 cho đến 50 phút, sau đó treo lên để lớp da khô lại, tạo độ giòn hoàn hảo. Một con vịt nặng khoảng 2 cân cần khoảng 1 lít dầu để chế biến. Và khi hoàn thành, lớp da bóng loáng, vàng óng lên như một tác phẩm nghệ thuật. Món này từng chỉ dành cho hoàng gia, nhưng ngày nay nó là tâm điểm của những bữa tiệc lớn. Hơn 3 triệu con vịt quay được tiêu thụ mỗi năm tại Bắc Kinh, tương đương 3 triệu lít dầu được sử dụng dành cho chỉ riêng món ăn này mà thôi. Rồi dầu mỡ còn đi xa hơn. Triết lý âm dương trong văn hóa Trung Quốc cũng góp phần lý giải thói quen sử dụng dầu mỡ. Theo những sách cổ của Trung Quốc, thực phẩm được chia thành
nóng và lạnh để cân bằng cơ thể. Dầu mỡ với tính nóng thường được dùng để trung hòa các nguyên liệu lạnh như là rau củ, cá hoặc là đậu phụ. Hơn nữa, người Trung Quốc cũng đề cao hương, sắc, vị, tức là mùi thơm, màu sắc và hương vị của món ăn. Dầu mỡ là chìa khóa để đạt được cả ba yếu tố ấy. Ví dụ khi chiên một con gà trong dầu lạc ở nhiệt độ 160 độ C trong 10 phút, lớp da vàng óng ánh lên như tranh vẽ, mùi thơm lan tỏa hàng chục mét và vị béo ngậy thấm qua từng thớ thịt. Từ lễ Tết đến bữa cơm gia đình, dầu mỡ không chỉ là nguyên liệu mà còn là một cách để thể hiện tình cảm, sự hào phóng và bản sắc văn hóa. Ẩm thực Trung Quốc nổi tiếng với sự đa dạng, từ 8 trường phái lớn như Tứ Xuyên, Quảng Đông, Sơn Đông đến hàng ngàn món ăn địa phương. Dầu mỡ chính là sợi dây kết nối tất cả, từ cách chế biến đến hương vị cuối cùng. Ở Tứ Xuyên, dầu được nâng tầm thành nghệ thuật với dầu ớt. Đó là hỗn hợp dầu đậu nành đun nóng 200 độ C, trộn với ớt khô, hoa tiêu và hạt vừng. Một bát mì như vậy thì không thể thiếu 2 cho đến 3 thìa dầu ớt, mang lại vị tê cay đặc trưng, làm tê đầu lưỡi ốc. Số liệu từ chính quyền Tứ Xuyên vào năm 2023 cho thấy, riêng tỉnh này đã tiêu thụ hơn 1,2 triệu tấn dầu thực vật mỗi năm. Trong đó, 1/3 được dùng để làm gia vị như dầu ớt và nấu lẩu. Một nồi lẩu Tứ Xuyên điển hình phục vụ khoảng 4 người, cần khoảng 300ml dầu để tạo lớp mỡ đỏ nổi trên bề mặt, vừa giữ nhiệt lại vừa tăng hương vị. Rồi thì dầu mỡ cũng đóng vai trò trong việc bảo quản thực phẩm, đặc biệt trong thời kỳ chưa có tủ lạnh. Ở Vân Nam, món thịt muối được ngâm trong mỡ lợn để giữ qua mùa đông dài. Một miếng thịt nặng khoảng 1 cân cần 300 g mỡ lợn để bảo quản, và một gia đình trung bình ở đây sẽ trữ từ 5 cho đến 10 cân mỡ mỗi năm. Nghe thì cứ như thể đó là những câu chuyện của ngày xưa. Vậy thì ngày nay có lẽ là người Trung Quốc cũng muốn thay đổi chứ. Họ cũng sợ dầu mỡ giống như nhiều nước khác chứ. Từ năm 1978, khi Trung Quốc mở cửa kinh tế, lối sống thay đổi nhanh chóng đã kéo theo những vấn đề sức khỏe mới. Theo Tổ chức Y tế Thế giới, tỷ lệ béo phì ở Trung Quốc năm 1980 chỉ là 1%, đến năm 2023 đã là 16%. Nó tương đương với hơn 200 triệu người Trung Quốc bị béo phì. Bệnh tiểu đường loại 2 ảnh hưởng đến 120 triệu người, và bệnh tim mạch gây ra 40% ca tử vong ở các đô thị. Đại học Thanh Hoa, một trường đại học nổi tiếng của Trung Quốc, đã chỉ ra rằng trung bình mỗi người Trung Quốc tiêu thụ 42 gram dầu mỗi ngày, tức là cao gấp đôi khuyến nghị của Tổ chức Y tế Thế giới. Những món như là lợn quay, lẩu dầu hay là gà chiên từng là niềm tự hào, giờ bị xem là kẻ thù của sức khỏe. Dẫu vậy, dầu mỡ vẫn có một sức hút mãnh liệt. Một cuộc khảo sát vào năm 2023 tại Bắc Kinh cho thấy 72% người trẻ vẫn ăn những món chiên xào ít nhất là 3 lần một tuần, dù họ biết là không tốt và có nhiều rủi ro. Vậy là chúng ta cũng đã hiểu được rằng tại sao người Trung Quốc ăn nhiều dầu mỡ. Đó là kết quả của một hành trình dài, nơi địa lý đặt nền tảng, văn hóa thổi hồn, ẩm thực nâng tầm và lối sống định hình. Từ thịt đông chống lạnh ở Đông Bắc đến dầu ớt cay nồng ở Tứ Xuyên, từ bánh bao rán no bụng cho đến những con vịt quay, dầu mỡ đã đi cùng dân tộc này qua mọi thăng trầm. Nó từng là lá chắn chống lại thiên nhiên khắc nghiệt, là biểu tượng của sự thịnh vượng, là linh hồn của nghệ thuật nấu ăn và là nhiên liệu cho cuộc sống. Dù ngày nay nó phải đối mặt với những thách thức sức khỏe trong thời hiện đại, dầu mỡ vẫn là một phần không thể thiếu, một phần không thể tách rời của bản sắc Trung Hoa. Còn bạn có dám thử những món ăn đầy dầu mỡ và thậm chí là cả đầy ớt tại Trung Hoa hay không? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận.